Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh YouTube của mình Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ dẫn các bạn cách móc một chiếc túi đáy tròn đeo chéo. Thì nguyên liệu ở đây là mình sử dụng là sợi dệt trơn. Các bạn cũng có thể sử dụng các loại sợi khác như là sợi thô, sợi cói, sợi cọ, hoặc là sợi làm macrame, hoặc là có nhiều loại sợi lắm. Các bạn nên chọn những cái loại sợi mà nó có độ cứng một chút để mình làm túi nó được dáng của nó sẽ đẹp hơn. Ở đây là mình sử dụng một cái canvas để làm đáy túi ạ, định hình cho đáy túi ạ. Kim móc thì mình có hai size kim móc. Thứ nhất là size 2.5mm là kim móc chính, mình sẽ móc sản phẩm. Còn kim móc 1.5mm mình sử dụng để khi nối vào miếng canvas. Vì là cái kim 2.5mm nó sẽ không vừa với cái đầu của nó sẽ không vừa với cái lỗ của canvas ạ. Thì mình sẽ phải sử dụng kim nhỏ hơn để nối. Cần sử dụng đến kéo, kim khâu và thước đo nữa. Ngoài ra thì mình sẽ cần sử dụng, không thể thiếu rồi, đó là kim đánh dấu này. Và một số các phụ kiện nguyên liệu khác cho làm túi. Thì ở đây mình sử dụng, mình có vải canvas để làm may lót, khoen đê, loại bé bé này thôi. Cúc áo, mình có thể sử dụng cúc áo và cúc khác cũng được để làm cho điều chỉnh chiều dài dây túi ạ. Và hạt gỗ để trang trí ạ. Với cái túi này ý, để mà chắc chắn hơn ý, thì các bạn có thể làm thêm một cái khuy bấm, một cái cúc nút hít 5 châm hoặc là khuy bấm gì đấy ở cái vị trí giữa như thế này nhá. Nếu mà các bạn muốn cái miệng túi của mình chắc hơn ấy. Đầu tiên thì mình sẽ bắt đầu từ cái phần đáy túi, là các bạn sẽ móc từ trong tâm đi ra nhá, bằng cách tạo một cái vòng tròn ma thuật với lại 7 mũi đơn ạ. Mình quấn một vòng quanh ngón tay để tạo vòng tròn ma thuật ạ. Sau đó các bạn sẽ lấy mũi bính đi lên, rồi mũi bính như thế này. Sau đó các bạn sẽ móc tiếp 7 mũi đơn nhé, không tính cái mũi này đâu. 7 mũi đơn vào trong cái vòng tròn ma thuật này. Ở đây thì mình sẽ móc kim như thế này. Thì nó sẽ ra cái mũi đơn chéo ấy, mũi chữ X ấy. Còn nếu mà bình thường mà các bạn móc như thế này thì nó sẽ ra chữ V này. Bây giờ mình sẽ ngược như thế này. Thì cái mũi của mình nó chắc và nhìn nó xinh hơn, nhìn nó cũng đẹp hơn nữa. Nó chắc túi hơn ạ. 3 mũi. Thì cứ như vậy nhé, các bạn móc tiếp ạ. Sau khi được 7 mũi như thế này thì các bạn sẽ kéo cái đầu dây này để mình tít lại cái vòng tròn nhé. Nha. Và đến đây thì mình sẽ móc xoắn ốc đi lên và không nối kết thúc hàng. Thì các bạn sẽ móc luôn sang cái mũi đơn đầu tiên này, mình sẽ móc vào đó là 2 mũi đơn. Thì tức là cái phần đáy túi này thì mình sẽ tăng tịnh tiến, cứ mỗi một hàng thì các bạn sẽ tăng lên 7 mũi đơn. Thì ở cái hàng đầu tiên ý, hàng 1 mình có 7 mũi đơn, hàng này mình tăng thêm 7 mũi, thì cứ một mũi mình sẽ thêm một mũi. Do vậy là các bạn sẽ móc 2 mũi vào một chân ạ. Đấy ạ. Một này, vẫn cái chân đó nhá. 2 ạ. Sang mũi bên cạnh cũng tương tự. 1 2. Và các bạn cứ tiếp tục như vậy cho đến hết hàng. Các bạn sử dụng thêm một cái sợi màu khác để mình đánh dấu cái vị trí bắt đầu thôi. Thì các bạn có thể dùng sợi gì cũng được. Sau đó thì sang hàng thứ 3 thì các bạn cũng tăng lên 7 mũi, thì là mình sẽ 2 mũi thêm một mũi. Thì một mũi các bạn móc vào mũi tiếp theo này. 1 ạ. Và sang mũi tiếp theo này. 2. Thì 2 thêm 1 nên là mình sẽ móc thêm một mũi nữa vào cái mũi này. Sau đó lại lặp lại. 1 2 thêm 1 ạ. Và cứ như vậy các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng nhé. Tiếp tục là sang hàng 4. Sang hàng 4 thì mình cũng sẽ móc tiếp tăng 7 mũi. Là các bạn sẽ móc 3 thêm 1 ạ. Tính từ vị trí bắt đầu ấy, 1 2 3 và thêm 1. Đây ạ, 1 2 này,
3 này, 3 thì thêm 1, tức là sẽ móc thêm một mũi đơn nữa vào cái mũi này. Sau đó thì lại tiếp tục ạ. 1 2 3 thêm 1 và lặp lại cho đến khi hết hàng ạ. Tiếp theo là sang hàng thứ 5. Sang hàng thứ 5 thì các bạn cũng sẽ thêm 7 mũi nữa, thì mình sẽ là 4 thêm 1. Tuy nhiên ấy, thì ở cái từ hàng thứ 5 trở đi là các bạn sẽ tản cái mũi thêm ra để nó lệch vị trí với nhau, nó không tạo thành những cái góc cạnh như thế này ạ. Các bạn có thể nhìn thấy này, mình đang dần tạo góc này. Bên này cũng thế, góc góc góc. Thì mình sẽ thêm tản ra để nó được tròn đều nhá. Thì ở cái hàng này các bạn sẽ móc một mũi trước, một mũi này. Sau đó thì 2 mũi vào mũi tiếp theo, tức là hiểu là 2 thêm 1 đấy ạ. 1 này, vẫn mũi đó này là 2 này. Thì sau đó các bạn sẽ tiếp tục đếm là 4 thêm 1 ạ. Dạ. 1 2 3 4 và thêm 1. Sau đó thì các bạn cứ lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng ạ. Cứ lặp lại 4 thêm 1 ạ. Thì khi đó ở cuối hàng ấy, thì sau khi cái mũi mà 2 mũi vào một chân này thì mình vẫn còn 2 mũi nữa. Thì 2 mũi này tính với 2 cái mũi bắt đầu thì mình vẫn là đúng đủ 4 mũi thêm 1 nhá. Và sang hàng tiếp theo thì các bạn sẽ là 5 thêm 1. 5 thêm 1 thì các bạn lại móc bình thường là cứ 1 2 3 4 5 rồi thêm 1 để nó lệch vị trí nhá. Cái vị trí thêm mũi nó sẽ tương ứng với cái vị trí ở hàng trước đó ạ. Đây ạ. 1 này. 2 3 4 5 thêm 1 ạ. Cái vị trí thêm mũi này, 2 mũi ở một chân này nó sẽ tương ứng với cái ở cái hàng trước đó một hàng ở dưới này ạ. Thì sau đó các bạn lại tiếp tục 5 thêm 1 cho đến khi hết hàng ạ. Sau đó thì cái hàng tiếp theo các bạn cũng sẽ lại thêm 7 mũi. Thì mình sẽ làm 6 thêm 1. 6 thêm 1 thì các bạn sẽ móc 3 thêm 1 trước. Các bạn sẽ móc 3 thêm 1 trước rồi móc 6 thêm 1 đến hết hàng ấy. Sau đó thì hàng sau nữa thì mình lại móc là 7 thêm 1 bình thường. Hàng sau nữa thì mình lại 4 thêm 1 rồi 8 thêm 1. Nói chung là cái vị trí thêm nó sẽ bị lệch ra như vậy. Và các bạn cứ tiếp tục. Đây nhá, đây là sau khi mà mình móc xong cái mảnh này. Các bạn thấy là nó sẽ vừa khít bằng với lại cái miếng canvas. Thì các bạn chỉ móc lên nó bằng hoặc là nhỏ hơn một chút xíu. Không nên móc nó chớm rộng ra nhá. Nó sẽ làm cái mảnh móc của mình trùng, nó sẽ bị trùng ấy. Nó tầm bằng khoảng bằng cái miếng canvas hoặc là nhỏ hơn một tí xíu thôi. Thì sau đó các bạn sẽ dùng cái kim đánh dấu để mình cố định những cái vị trí. Dạ. Các bạn căn giữa của cái miếng móc vào giữa cái miếng canvas này này. Sau đó thì các bạn cứ đánh dấu những cái điểm đối diện nhau. Các bạn tiếp tục đánh dấu thêm nhiều điểm nữa nhé. Mình sẽ đánh dấu khoảng 8 điểm như thế này, rồi sau đó móc nối. Thì khi móc nối vào canvas thì mình sẽ sử dụng kim móc nhỏ hơn là kim 1.5mm. Do kim móc nó sẽ nhỏ hơn nên là các bạn phải móc từ từ và cẩn thận, không nó sẽ làm tước cái sợi móc của mình nhé. Cái việc đánh dấu này là các bạn sẽ giữ những cái vị trí ở đầu bên này. Đây ạ. Thì các bạn sẽ căn được những cái mũi ở giữa sao cho nó đều ở trên canvas nhé. Thì mình sẽ móc cứ một mũi, các bạn sẽ móc vào miếng canvas này. Mũi đơn đi qua mũi móc và canvas. Sau đó móc tiếp. Không nhất thiết phải là một mũi vào một cái lỗ trên canvas.
Vì là cái số mũi của mình chắc chắn là nó sẽ ít hơn cái số lỗ ở trên canvas này. Mình cũng không đếm nên mình cũng không biết. Thì các bạn cứ chia đều như thế này và mình căn đều ra là được, mang tính tương đối ạ. Và cứ như vậy nhá. Các bạn căn làm sao để đến cái mũi đánh dấu này thì nó sẽ vào đúng cái ô mà mình đánh dấu là được. Thì các bạn cứ móc nối tương tự như vậy cho đến khi hết cái vòng tròn này ạ. Đến hết hàng thì cái mũi cuối này các bạn sẽ móc một mũi trượt giúp mình. Đây ạ, một mũi trượt và mũi cuối cùng. Và cái ô cuối cùng. Thì các bạn sẽ móc mũi trượt để mình khép lại cái vòng tròn, mình không móc xoắn ốc nữa. Như vậy là mình đã nối xong cái phần móc của mình vào cái canvas để làm phẳng đáy đây rồi ạ. Thì sau đó các bạn cứ uốn như thế này nhá, cho cái mũi móc của mình nó giãn đều. Sang phần thân túi thì mình sẽ sử dụng lại kim móc là kim 2.5mm. Và phần này thì các bạn sẽ móc hoa văn sò. Đầu tiên là mình sẽ đi lên một mũi bính nhá. Đây ạ. Và sau đó thì các bạn cách 2 mũi, cách cái chân này là 1 này, 2 này. Sang mũi thứ 3 các bạn móc 5 mũi kép. 1 2 3 4 5. Cái phần này nó sẽ căng nên là sẽ hơi khó móc một chút xíu. Sau đó thì cách 2 mũi nhá, 1 này, 2 này. Mình móc vào mũi thứ 3, một mũi đơn ạ. Rồi sau đó thì sang bên cạnh các bạn lại tiếp tục cách 1, 2, móc vào mũi thứ 3, 5 mũi kép. Ba, 4, 5. Sau đó lại cách 1, 2, một đơn vào mũi thứ 3. Ở đây mình móc chữ X hay chữ V đều được. Thì cứ như vậy nhé, các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng. Đến cuối hàng này thì các bạn sẽ nối một trượt vào cái mũi bính đầu tiên nhé. Mũi bính này. Để kết thúc cái vòng này ạ. Kết thúc hàng. Rồi tiếp theo lên hàng thứ hai thì của mình là những cái sò so le nhau ấy, nên là lên hàng thứ hai thì mình sẽ bắt đầu từ giữa của một sò, thì các bạn sẽ đi lên 3 mũi bính ạ. Mình coi là một mũi kép và các bạn sẽ móc tiếp 2 mũi kép nữa vào cái mũi bính này. 1 2. Sau đó thì 1 2 móc vào mũi thứ 3, tức là mũi chính giữa của sò 5 ấy ạ. Chỗ này mình có 2 mũi thì 3 mũi rồi, thì còn 2 mũi nữa thì các bạn sẽ móc khi đến hết hàng, khi ở cuối hàng ấy. Rồi sang bên này các bạn tiếp tục móc 5 mũi kép vào một cái mũi đơn này ạ. 1 2 3 4 5. Rồi một đơn vào cái mũi thứ 3, mũi chính giữa. Và các bạn cứ lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng ạ. Đến cuối hàng thì các bạn sẽ móc 2 mũi kép nữa vào cái mũi bính này như mình có nói ban đầu đấy ạ, để đủ 5 mũi. Mình móc vào cái chân mũi bính nhá. 1 này. 2 này. Sau đó nối một trượt vào cái mũi bính thứ 3 này để kết thúc hàng này ạ.
Sau đó thì sẽ chuyển đến hàng thứ ba. Hàng thứ ba thì mình sẽ một bính đi lên. Sau đó thì 5 kép vào cái mũi đơn tiếp theo này. 1 2 3 4 5. Rồi một đơn vào cái mũi thứ ba, mũi kép thứ ba, mũi giữa của sò. Và sau đó thì các bạn sẽ cứ lặp lại tiếp tục là mình sẽ lại móc 5 mũi kép vào cái mũi đơn này, rồi một đơn vào cái mũi thứ ba, và cứ lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng. Đến cuối hàng thì mình cũng sẽ một trượt vào cái mũi bính này để đi lên hàng 4, để kết thúc và chuyển sang hàng 4. Thì sau đó các bạn cứ lặp lại hai cái hàng hoa văn như vậy. Đây là sau khi mà mình móc cái phần sò nhé, nó dài 15 cm bằng với lại cái đường kính đáy ạ. Thì mình sẽ bắt đầu mình chuyển sang cái hoa văn của miệng túi. Thì các bạn sẽ móc cái hàng tiếp theo nhé, để mình sang cái hàng mũi đơn nhé. Thì trước khi đó thì các bạn sẽ phải móc một hàng để làm bằng các vị trí này với nhau. Thì đầu tiên này, một bính đi lên, mình coi là một mũi đơn ấy, thì các bạn móc tiếp này, một mũi đơn vào mũi tiếp theo. Mũi tiếp theo mình móc nửa kép. Mũi sau mình móc một kép đơn. Thì cứ một cái sò như thế này ấy, là 3 cái mũi chính giữa này, 3 mũi kép ở chính giữa thì các bạn móc 3 mũi đơn, 2 mũi kép ở hai bên. Mũi thứ nhất và mũi thứ 5 thì các bạn móc mũi nửa kép. Tại mũi đơn thì mình móc là một kép đơn. Cứ như vậy nhá. Thì tiếp theo sẽ là nửa kép này. Sau đó là 3 mũi đơn. Sau đó là nửa kép. Sau đó là một kép. Thì các bạn cứ tiếp tục như vậy cho đến khi hết hàng ạ. Sang hàng tiếp theo thì các bạn sẽ móc một hàng mũi đơn giúp mình nhé. Thì mình sẽ không nối kết thúc hàng mà các bạn sẽ móc trực tiếp luôn. Thì một đơn vào cái mũi bính này đầu tiên này. Mình móc mũi chữ X. Sau đó sang bên cạnh tương tự cứ một mũi đơn tương ứng với một mũi nhé. Các bạn cứ tiếp tục cho đến khi hết hàng ạ. Sau đó thì các bạn sẽ gập cái miệng túi như thế này. Ở bên trong mình có nhét cuộn len cho nhìn cho nó dễ. Thì sau đó nhá, cái khoảng này gập vào nó bằng khoảng hơn 1/3 của cái chậu tổng này một chút. Để các bạn có thể nhìn nó tương đối thôi. Các bạn gập vào. Sau đó thì các bạn xác định cái điểm thẳng với nhau, thẳng hàng với nhau như thế này để mình làm lỗ ở cái hàng tiếp theo. Cái chỗ này thì nó chỉ một đoạn ngắn thôi nhá. Tính ra nó chỉ bằng khoảng 1/3 của cái đoạn mình gập vào này. Và các bạn sẽ gióng thẳng lỗ sang làm mặt trước mặt sau. Bên này các bạn cũng sẽ làm tương tự như vậy. Đấy ạ, nó sẽ thẳng với nhau như thế này. Đây là sau khi mà mình đánh dấu xong thì sẽ có tất cả là 8 cái vị trí như vậy. Ở đây mình có 8 cái đánh dấu tương ứng với 8 cái lỗ ạ. Thì sau đó các bạn sẽ móc để mình tạo lỗ nhé. Mình cứ móc tiếp một đơn tương ứng với một đơn. Cho đến cái vị trí đánh dấu. Vị trí đánh dấu thì mình sẽ móc vào một đơn, mình cách ra hai mũi. Sau đó 2 bính ạ. Rồi mình cách ra 2 mũi bên dưới, móc tiếp sang mũi thứ 3. 1 2 3. Một đơn. Sau đó lại cứ móc một đơn như vậy. Các bạn cứ móc tiếp, xong rồi sang bên cái chỗ đánh dấu tiếp theo các bạn cũng sẽ làm như vậy. Mình cũng sẽ cách ra 2 bính để tạo thành một cái lỗ nhỏ như thế này ạ. Thì các bạn cứ tiếp tục nhá, cho đến hết hàng ạ. Đây là những cái lỗ mà sau khi mà mình tạo thành đấy ạ. Sang hàng tiếp theo nhé.
Sang hàng tiếp theo thì các bạn sẽ cứ cũng lại móc một mũi đơn tương ứng với mỗi mũi. Và tại cái khoảng trống 2 bính này thì mình sẽ móc là 2 mũi đơn. Yeah. Khoảng trống này sẽ móc 2 đơn nhé. Rồi sang bên cạnh lại móc một đơn tương ứng với một đơn bình thường. Và lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng. Đến hết hàng nhá thì mình sẽ xác định điểm chính giữa. Đấy. Thì mình sẽ móc dừng ở đây. Để mình sẽ móc luôn cái khoen đê vào nhá. Khoen đê của mình dùng loại bé thôi. Thì các bạn vẫn móc mũi đơn bình thường, nhưng mà mình sẽ móc qua cả cái khoen này để mình nối khoen luôn. Một đây. Mình quay khoen vào trong. Sau đó thì các bạn lại móc bình thường. Một đơn tương ứng với một đơn. Các bạn cứ làm vậy nhá, cho đến khi hết hàng nhá. Sang bên phía đối diện này. Phía đối diện này thì các bạn cũng sẽ gắn cái khoen còn lại sang vào đó. Và lặp lại cho đến hết hàng. Đây là khi đến hết hàng. Mình đã nối hai cái khoen đê vào rồi ạ. Thì các bạn móc tiếp một hàng mũi đơn tương ứng với mỗi mũi đơn giúp mình nhá. Mình chỉ móc cứ một mũi đơn vào một mũi đơn thôi. Đến khi hết cái hàng này ạ. Sau đó là đến hàng cuối cùng. Hàng cuối cùng thì các bạn sẽ móc thêm một cái đường, một cái hàng sò lên trên đầu này nhá. Mình sẽ móc luôn là cách ra 2 mũi này. Sau đó là móc sò 5 đúng không ạ? 5 kép. 2 3 4 5. Rồi cách 1 2 móc vào mũi thứ 3 một đơn. Và tương tự như vậy nhá, mình lại cách 2 mũi rồi móc sò 5 vào mũi thứ 3. Rồi cách 2 rồi móc một đơn và lặp lại cho đến khi hết hàng ạ. Đến cuối cùng thì mình sẽ móc một chuột vào cái mũi đơn này để kết thúc. Về cơ bản là phần móc của mình xong rồi đấy ạ. Các bạn sẽ giấu chỉ nhá, thì mình tại cái vị trí móc mũi chuột ấy, thì các bạn sẽ đưa dây qua đó. Sau đó thì mình sẽ luồn dưới những cái mũi móc như thế này. Các bạn chỉ cần luồn qua đến phần qua cái lỗ này là được. Sau đó thì mình sẽ giấu ở bên dưới cái lớp lót túi. Ở đây thì mình đã gắn sẵn cái quai túi này rồi. Thì cái quai hướng dẫn làm quai túi các bạn có thể xem trong cái video trước đó. Link mình sẽ để ở dưới cái phần mô tả video và comment đầu tiên. Bây giờ thì mình sẽ làm cái dây thít vòng quanh này nhá. Các bạn sẽ luồn bắt đầu từ đây giúp mình. Mình có thể sử dụng kim này. Các bạn sẽ luồn từ một bên này nhá. Các bạn chuẩn bị giúp mình hai sợi dây như thế này. 2 sợi dây này mình chỉ móc mũi bính thôi. Mình chỉ móc mũi bính thôi, và chiều dài của nó thì bằng cái vòng miệng của túi ạ. Các bạn luồn từ đây nhá, luồn từ bên quai này nhá. Qua những cái lỗ như thế này mà mình đã tạo rồi ạ. Quay về đây là sẽ như thế này ạ. Cái dây này mình làm hơi dài một chút. Mình sẽ tháo bớt đi ạ. Tại vì nếu mà các bạn để dài quá ấy, thì đến lúc mà mình xuống bên lúc mà mình mở túi ra như thế này thì không sao. Nhưng mà lúc các bạn
đóng túi vào ấy thì cái phần dây này nó sẽ thừa xuống rất nhiều xuống bên dưới. Nhá, mình sẽ kéo cho bằng miệng túi này. Sau đó thì mình sẽ tháo bớt đi. Thì đến đây các bạn sẽ buộc hai cái đầu này lại giúp mình nhé. Buộc cho nó sát vào nhau luôn ạ. Sau đó thì mình sẽ luồn qua cái khuy gỗ. Và mình sẽ thêm dây để làm tua rua. Thì các bạn sẽ vắt cái hai cái dây, mình cắt thêm hai cái dây như thế này, mình vắt qua cái chỗ này nhá. Mình sẽ luồn từng hai cái dây một vì cái lỗ này nó không đủ để mình có thể cho nhiều dây một lúc qua. Yeah. Đây là hai cái dây thêm đây. Mình vắt ngang qua như thế này thôi. Sau đó là điều chỉnh cho những cái sợi dây này đầu nó bằng nhau nhé. Rồi mình kéo lại cái khuy này sát lại. Các bạn thắt thêm nút để cho nó cố định luôn cái hạt này ở vị trí này nhá. Đây ạ. Là mình xong một cái bên dây như thế này. Các bạn sẽ cắt cái đầu tua rua này tùy theo cái kích thước. Mình để dài để mình dễ làm, mình dễ thao tác. Còn sau đó thì mình sẽ cắt bớt đi để nó không bị quá dài ạ. Cái đầu này sau đó thì mình sẽ đốt cho nó không bị tước sợi nhá. Thì tương tự như vậy các bạn sẽ làm một cái dây nữa về phía đầu bên này để mình tạo dây rút. Mình làm y hệt như vậy luôn ạ. Thì mình sẽ bắt đầu từ phía bên quai bên này, luồn qua các lỗ từ đây đi sang. Nó giống như cái kia, chỉ là cái đầu dây của mình, cái đầu tua rua nó sẽ nằm ở bên này thôi ạ. Đây là phần miệng túi của mình sau khi hoàn thiện đấy ạ. Khi kéo lại thì nó sẽ như thế này. Và mở túi thì sẽ như thế này. Túi dây rút ạ. Đến công đoạn cuối cùng thì của mình sẽ là may lót. Mình để miệng túi mở như thế này nhá. Các bạn lộn ngược cái túi này ra giúp mình. Mặt sau đấy ạ. Thì lót túi các bạn sẽ chuẩn bị cho mình hai cái mảnh vải như thế này. Một mảnh này các bạn đo theo cái đường kính đáy, tức là cái đo theo úp, các bạn úp cái đáy xuống, các bạn vẽ và cắt theo ạ. Có thể là mình sử dụng luôn cái miếng canvas ấy và mình làm theo. Và một cái thì là cái chiều này, chiều rộng này nó sẽ bằng với lại cái chiều cao của túi, và cái chiều ngang này nó sẽ bằng chu vi của cái vòng quanh túi đấy. Và các bạn sẽ khâu ráp vào nhé. Mình sẽ khâu nối vào với nhau để tạo thành cái lót túi. Sau khi mà khâu nối cái phần vải lót xong ấy, thì các bạn sẽ để cái vải lót ngược như thế này. Đây là mặt phải của mình vẫn ở bên trong rồi ạ. Lý do mà lúc nãy mình lộn ngược lại, và bây giờ thì các bạn sẽ
Đây là mình đã đính sẵn những cái ghim định vị. Thì các bạn sẽ khâu nó vào cái hàng ngay trên cái hàng mà các bạn tạo những cái lỗ như thế này ạ. Hàng này ạ. Và nó ngay sát cái hàng mình gắn khoen ạ. Thì các bạn khâu kiểu dấu chỉ. Nên mình sẽ lấy chỉ lên như thế này. Cái phần vải thừa mình gập ngược ở bên trong. Sau đó thì các bạn sẽ khâu vắt vào cái vải như thế này. Rồi mình khâu tiếp sang cái mặt đằng sau này. Như thế này để không bị lộ chỉ nhiều ạ. Các bạn có thể thấy là nó sẽ không bị lộ chỉ khâu. Thì cứ như vậy các bạn sẽ khâu đến khi hết cái phần miệng túi này để nối vải lót vào cái túi của mình ạ. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong cái chiếc túi này rồi ạ. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích những cái video của mình ý. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.